Hello, xin chào tất cả anh em. Thì theo nguyện vọng một bạn cắt giá thì hôm nay mình sẽ làm một clip để phân tích và tại sao người ta lại thiết kế cái con chế 2 kỳ và cái chế 4 kỳ nó lại khác nhau. Cái chế này có 2 kim và cái chế này gọi là chế tự động. Thì mình sẽ nói nhanh cái phần nhiên liệu đi phần phía dưới này nha. Thì nó bình thường nó sẽ hút từ bình xăng lên này. Nó qua đây và nó sẽ đi nhờ mấy cái màng này nó sẽ đi qua đây được. Có cái khoang này. Hôm nay nó sẽ đi vào cái van một chiều này và nó đi vào cái kim ở cạnh đây và đi vào cái phần khoang này. Và khi mà các bạn mới đầu các bạn bấm cái vú bơm này ấy, thì nó sẽ hút qua cái lỗ này. Đấy, hút qua cái lỗ này và đi vào cái phần lỗ này trên đây qua cái vú bơm và ra cái đường này để nối vào đây và đi về bình. Và tất cả đây là đều có van một chiều cả, lưu thông theo một chiều thôi. Đó. Còn khi mà nó vào cái khoang này nó sẽ hút qua cái cái lỗ này. Nó sẽ đi lên cái phần này và đi vào cái kim chính ở trên này. Đó. Về đa phần thì hai cái chế này sẽ giống nhau như vậy, cái phần dưới này sẽ giống nhau. Còn khác nhau lớn nhất là ở đây các bạn này. Và nên rất là quan trọng luôn, rất là hay để các bạn có thể biết và tự làm tại nhà được mà các bạn hiểu nguyên lý. Thì mà các bạn quan sát cái màng ni lông này nha. Đối với cái màng bên 2 kỳ này gần như nó là phẳng luôn. Và cái màng đúng của nó là cái màng mà nhìn xuyên qua được ấy, mà nó màu hơi nâu nâu ấy, sọc sọc ấy, thì cái màng này phẳng đét luôn. Còn mà nhìn cái màng bên 4 kỳ thì nó sẽ bị lõm, hơi bị phồng lên này. Đấy các bạn thấy không? Phồng lên cái này và nó sẽ nhờ cái lò xo này ấy. Khi mà lắp vào thì nó sẽ như thế này. Đây. Đấy. Thì các bạn để ý bên 4 kỳ trong một cái lỗ hút phụ này, cái lỗ hút phụ này nó hút vào cái động cơ ấy. Thì nó hút cái khoang này ấn xuống. Tức là sẽ ấn cái lò xo này xuống này. Và nó sẽ điều chỉnh cái lượng xăng đi qua cái phần cái khoang này này, từ bên này sang bên này ấy, theo cái tốc độ của động cơ. Tức là động cơ hút mạnh thì sẽ mở nhiều và hút ít thì sẽ mở ít. Vậy nên người gọi là chế tự động ấy, là chủ yếu là ở cái phần màng bờ bùng này đấy, nó có lò xo. Đấy, nó sẽ lắp vào đây này. Đấy, nó hút nhiều thì cái này nâng lên nhiều, ít thì nó ít. Gọi là thế để nó cấp vào, tức là xăng nó sẽ đi qua cái phần cái khoang này nữa. Con này là một, và thứ hai là nó đi qua cái kim trên này nữa để nó điều chỉnh ngọn động cơ, gọi là chế tự động. Còn bên 2 kỳ nha, thì cái màng này gần như nó phẳng rồi, cho nên cái cửa hút phụ này, cái cửa hút phụ mà để điều dưới cái màng này, nó chỉ để là dưới cái màng này thôi, nó không có cái tác dụng là điều chỉnh cái xăng gì cả. Và chủ yếu là điều chỉnh là do hai cái kim này nha các bạn nha. Khi mà sang đến cái phần này rồi thì nó sẽ đi vào cái kim này, tức là giống như hai khóa nước, đi qua cái khóa này là một và đi qua cái kim trên này là hai, là đi qua hai khóa. Thì tại sao phải chỉnh để điều chỉnh được cái loại chế này ấy, thì và khi mà ở vòng quay nhỏ nha, thì cái kim này nó sẽ mở to hơn cái kim này, bình thường nó sẽ mở to hơn khi mà vòng quay nhỏ thôi. Thì cái việc điều chỉnh Gravity ấy, thì sẽ do cái kim trên quyết định. Đấy, kim dưới nó mở to hơn rồi cho nên là nó không ảnh hưởng nhiều. Còn đối với những chế độ ga lớn thì nó kim này sẽ mở nhiều hơn cái kim này. Và để mà điều chỉnh cái lượng xăng vào động cơ thiếu hay thừa ở cái chế độ mà vào tải ga lớn ấy, thì các bạn phải điều chỉnh cái kim này, tức là mở lúc nào cho nó đủ vừa xăng thì thôi, thế là dừng lại. Còn khi mà giảm ga về thì là do cái kim này quyết định cái lượng ga mở bao nhiêu, là do cái bàn tay ga này nó có là vừa xoay mà vừa nâng lên này, thì cái kim này nó vừa cửa gió vừa mở và cái kim này vừa nâng lên nữa thì nó sẽ điều chỉnh. Và cái kim này sẽ quyết định ở những cái chế độ ga lớn là do cái kim bên 2 kỳ. Đấy. Còn bên tự động bên 4 kỳ thì nó sẽ mở ga lớn, thì cái này mở to hơn thôi. Thì nó thay vì cho việc mình phải điều chỉnh cái kim này thì người ta là thiết kế ra cái chế tự động như thế này. Nhưng mà tại sao người ta lại không vẫn còn sản xuất cái loại chế này? Tại vì sao? Tại vì ở những chế độ ga mắc mà các bạn đi điều chỉnh cái kim trên này nó rất là khó này. Và nếu như các bạn mà điều chỉnh ở Gravity nó không đúng ấy, thì lúc lên ga mắc nó cũng không phải là trường hợp là đủ xăng nhất, có thể bị thừa xăng, thiếu xăng. Đấy. Thì nó bắt buộc bạn phải chỉnh tinh thì rất là ấy thì nó mới chuẩn. Còn bên này có thể điều chỉnh rất là dễ luôn. Các bạn có thể đang chạy và lấy cái tay xoay cái kim này cũng được. Đấy, điều chỉnh nó rất là dễ dàng ở những chế độ tải lớn. Đấy. Và bên 4 kỳ tại sao người ta lại làm cái này? Tại vì phần nó là 4 kỳ và 2 kỳ nghe nó khác nhau rồi. Thì bên 4 kỳ ấy, thì phải mất 4 chu kỳ piston thì cái mới hoàn thành một quá trình thi công đúng không ạ?
và cái lỗ nó động cơ nó hút một lần hút, tức là 4 chu kỳ bê tông mới hút một lần, còn bên 2 kỳ thì 2 chu kỳ bê tông đã hút một lần rồi. Cho nên nếu mà so về cùng thời gian làm việc thì bên cái chế bên 2 kỳ nó sẽ phải làm việc nhiều hơn, nó sẽ bị hút nhiều hơn. Đấy, thì nếu mà thiết kế cái màng mà có lò xo này thì bắt buộc cái màng này nó phải làm việc rất là nhiều, làm việc gấp đôi so với bên 4 kỳ này. Đấy, cho nên người ta mới thiết kế cái kim này để nó điều chỉnh nó tiện hơn so với việc cái màng. Nhưng mà lắp cái màng sang bên này thì nó vẫn chạy được rất là ok luôn, nó cũng không sao, nhưng chỉ tội là bắt buộc cái màng này phải làm việc nhiều hơn và cái lò xo này làm việc nhiều hơn gấp đôi so với bên chế 4 kỳ thôi. Nhưng mà không sao cả, máy mình vẫn chạy thì lên chế ngang thì vẫn lên chế có lò xo này cả. Chứ bạn nào chế nguyên nó như Nhật Bản nguyên thì nó sẽ có 2 kim này cũng được, mà lên chế ngang thì cũng sang chế 4 kỳ, chế GX 25 35 gì đấy vẫn ok nhá. Gọi là tức là cái lò xo làm việc nhiều hơn thôi nhưng mà nó vẫn chạy ok các bạn nha. Máy mình vẫn chạy một vài năm không vấn đề gì cả. Đấy thì mình phân tích thế để các bạn có thể hiểu và mình biết là tại sao người ta lại thiết kế như vậy, và cũng như là lý thuyết để các bạn có thể chỉnh cái chế nó rất ok cho với cái máy nhà mình nhá. Hư hỏng gì là do cái cửa hút cả, do cái xăng cả. Đấy, xăng nhựa là không đúng, xăng khí không đúng thì nó sẽ hư thôi. Đấy, một cái chế nữa các bạn chú ý đó là chế của GX 25 nhá, nó lại hay hơn nữa cơ. Tức là cái phần bên thớt này của GX 25 nó có cái lỗ này nó sẽ hút lên cái phần trên này luôn này. Các bạn nhìn trong này có một cái lỗ không? Bây giờ quan sát trong này có một cái lỗ này. Đấy, các bạn lấy đúng chế GX 25 cho mình nha, nó xong một cái lỗ này nữa để khi mà trường hợp mà các bạn bịt đóng lẹ lại ấy, thì nó hút qua cái lỗ này thêm phần xăng vào động cơ thôi. Hoặc trường hợp ga lớn thì nó cũng hút qua cái lỗ này nữa, tức là mở cửa gió lớn này, tại vì cái lỗ xăng phụ lên ở ngoài này nó sẽ hút thêm vào động cơ nữa để mục đích là nó vào tải cho động cơ lớn này, rồi chế độ ga lớn đó bên. Và còn việc các bạn đi lắp lẫn như thế nào, nếu mà các bạn lắp ví dụ lấy con chế 210 của bên 2 kỳ này sẽ lắp sang 4 kỳ nha, chạy rất là ngon luôn, vẫn cửa hút phụ bình thường, chạy có khi là ngon hơn đấy, tại vì cái cổ hút các bạn nhìn cổ hút này, cổ hút này sẽ to hơn cổ hút của 4 kỳ một chút. Đây, nó to hơn hẳn luôn, ngoài hơn hẳn mà hơn một chút thôi. Đấy, các bạn nhìn thấy không, lắp sang 4 kỳ vẫn chạy ngon luôn nha. Nhưng mà phải cửa hút phụ thì có thể không cần cũng được, còn bên 4 kỳ nó có cửa hút phụ mà các bạn độ sang 2 kỳ chẳng hạn thì phải lắp cái cửa hút phụ cho nó, chứ không có cửa hút phụ là nó bị thiếu xăng ngay. Tại vì lúc đấy là cái lò xo nó không bị nén, nó lúc nào nó cũng đẩy ra, mà đẩy ra thì nó sẽ ép vào cái phần này, nó ép vào cái này xuống đây luôn, tức là nó không mở cái cửa xăng theo cái vòng quay của động cơ nữa, chắc chắn động cơ sẽ bị thiếu xăng. Mình cũng đã thử nghiệm rất là nhiều trường hợp rồi. Đấy, hoặc là trường hợp bên 4 kỳ cũng được, mình không lắp cái loại tự động này nữa, mình lắp hẳn cái màng bên 2 kỳ này sang 4 kỳ luôn thì nó vẫn chạy được nha, nhưng mà nó vẫn khả năng nó không tốt, cho nên mình không lợi dụng động cơ thì cho nên mình vẫn làm thế này. Mình là thử mà nó vẫn chạy, vẫn cảm thấy là rất là ok. Đấy, nhưng mà vậy thì đây là cái kinh nghiệm mình chia sẻ để mình nói cho các bạn, thì bạn nào mà thấy mà mình nói sai chỗ nào ấy hoặc là chưa đúng thì các bạn có thể comment để mình có thể tiếp thu thêm, hoặc là để cho mọi người cũng biết. Đấy, thì mình hiểu như thế thì mình nói như thế thôi. Đấy nhá, còn nếu mà thấy video này hay thì có thể cho mình xin một like và một đăng ký nha. Rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại ở những video sau. Xin chào và hẹn gặp lại.